Vô cô gái quỳ trong quán nướng, chủ quán nói khách hàng mang run sán đến, rồi tự đăng tải lên mạng và tự cúi gối xin lỗi. Trong đoạn video clip đăng tải trên mạng xã hội có nội dung cho thấy người đàn ông đã yêu cầu cô gái quỳ xuống. Tuy nhiên thì đại diện cửa hàng nói rằng không hề bắt cô gái quỳ gối, mà vị khách này tự quỳ và xin lỗi. Đoạn clip ghi lại hình ảnh cô gái quỳ trước mặt người đàn ông trong quán ăn, bị rất nhiều người chửi bới, đe dọa lan truyền trên mạng xã hội Facebook, đã khiến dư luận vô cùng quan tâm và phẫn nộ. Và qua tìm hiểu của nhóm phóng viên cho thấy, sự việc xảy ra tại quán nhắn nướng Hiền Thiện ở phố Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh. Và khi chúng tôi tìm đến nơi xảy ra vụ việc tại quán Hiền Thiện vào trưa ngày 19 tháng 8, thì quán này đang chuẩn bị đóng cửa và phía trong thì có khá đông người. Khi chúng tôi ngỏ ý muốn trao đổi về vụ việc thì nam chủ quán cho biết hiện đang rất bận, và sau đó người này cùng một số nhanh chóng lên xe ô tô rời khỏi quán. Và chia sẻ với báo chí qua điện thoại trước đó thì nam chủ quán khẳng định không bắt cô gái quỳ gối, mà vị khách trên tự quỳ gối xin lỗi vì những thông tin đăng tải lên mạng xã hội Facebook. Cô ấy tự mang run sán đến rồi đăng tải lên mạng xã hội. Người thân đã cho cô ấy đến nơi này để xin lỗi và đăng tin xin lỗi lên mạng xã hội, nói vì ngu dốt đã nghe lời kẻ xấu. Và đại diện cửa hàng này cho biết, mặc dù vậy thì quan sát của nhóm phóng viên từ đoạn video clip dài 7 phút 51 giây được đăng tải trên mạng xã hội cho thấy cô gái được những người trong quán yêu cầu bước ra ngoài quán để chụp ảnh và đính chính vụ việc. Và đến thời điểm 5 phút 57 giây thì khi cô gái này bước trở lại quán, người đàn ông đã chỉ tay lớn và quát xuống quỳ xuống. Do quá lo sợ nên cô gái lập tức quỳ lại vị trí cũ. Và theo một số người dân sinh sống tại quán Hiền Thiện cho biết, vào tối ngày 17 tháng 8 thì họ có thấy một cô gái có nick Facebook là bà Mọ đăng tải lên nhóm ăn uống Bắc Ninh về việc phát hiện có run sán trong đĩa lòng khi ăn ở quán Hiền Thiện. Sau đó đến khoảng 18 giờ ngày 18 tháng 8 thì một người dân sinh sống cạnh khu vực cho biết cô này thấy trang Facebook cá nhân của quán Hiền Thiện phát trực tiếp về việc cô gái đăng sự việc hôm trước ngày 17 tháng 8 và đang quỳ dưới đất để xin lỗi tại quán. Và lúc quán Hiền Thiện phát trực tiếp, tôi chỉ xem qua điện thoại chứ không sang xem trực tiếp, do lúc đấy quán nhà tôi vẫn đang rất đông khách. Và thời điểm phát trực tiếp thì tôi thấy quán Hiền Thiện vẫn mở cửa nhưng không có khách. Một người dân sinh sống cạnh khu vực này chia sẻ với nhóm phóng viên và trao đổi với chúng tôi liên quan đến vụ việc ở trên thì luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, qua nội dung đoạn video clip cho thấy hành vi của người đàn ông đã xâm phạm đến nhân phẩm danh dự của công dân. Hành vi của người này có dấu hiệu phạm tội làm nhục người khác. Và trước vụ việc trên thì ông Trần Đức Thiện, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã xác nhận vụ việc xảy ra tại nhà hàng nhắn nướng Hiền Thiện nằm trên đường Nguyễn Đăng Đạo. Và sau khi nhận được thông tin trên thì ông Thiện đã chỉ đạo lực lượng công an phường đến kiểm tra, xác minh làm rõ vụ việc và khi nào có kết quả sẽ thông tin tới báo chí. Lời khai của chủ quán nướng bắt cô gái quỳ xin lỗi vì bóc phốt thức ăn có run sán. Tại cơ quan công an thì Thiện khai rằng đã chửi mắng văng tục, dọa dẫm và yêu cầu chị Hiền phải quỳ gối xin lỗi và phải viết đính chính vì dám bóc phốt đồ ăn có sán rồi đưa lên mạng xã hội Facebook. Sự việc cô gái quỳ trong quán nhắn nướng Hiền Thiện, địa chỉ ở Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh, bị chủ quán chửi bới đe dọa khiến dư luận vô cùng quan tâm và phẫn nộ. Và ngay sau khi tiếp nhận thông tin về vụ việc thì công an thành phố Bắc Ninh đã khẩn trương vào cuộc điều tra và làm rõ, tiến hành triệu tập vợ chồng chủ quán đến để làm việc. Và trong đêm 19 tháng 8 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Thiện, sinh năm 1973, chủ quán nhắn nướng Hiền Thiện để điều tra làm rõ về hành vi làm nhục người khác. Và theo lãnh đạo công an thành phố Bắc Ninh cho biết, sau khi bị công an triệu tập lên để làm việc thì Thiện đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình liên quan đến việc cô gái quỳ trong quán của mình vào ngày 18 tháng 8. Và theo đó thì vợ chồng Hiền Thiện khai nhận ngày 17 tháng 8 thì họ không có ở quán, nhưng cô gái tên là Dương Hiền, sinh năm 1993, có đến ăn và phản ánh với nhân viên về trong đồ ăn có sán. Và lúc này giữa nhà hàng và chị Hiền có nói chuyện với nhau và nữ khách hàng có lời lẽ không hay với nhân viên là chúng mày làm ăn thế này thì không được, cứ nói một câu xin lỗi là được à.
Sau đó thì khách đi về. Sau khi chị Hiền về nhà thì tối 17 tháng 8 có lên mạng xã hội nói rằng quán nhang nướng Hiền Thiện có sán. Và sau khi Thiện biết chuyện, cho rằng chị Hiền làm ảnh hưởng đến uy tín của quán ăn, sẽ mất khách hàng. Và thông qua Facebook của nạn nhân thì Thiện tìm hiểu được biết chị Hiền bán hải sản ở chợ Phương Liễu, Quế Võ. Sau đó thì Thiện nhờ bạn bè liên hệ với chị Hiền, tỏ ý muốn gặp chị để hỏi tại sao lại đăng tin làm mất miếng ăn và mất uy tín của nhà hàng mình. Bạn chị Hiền cho biết nạn nhân sợ một mình tới gặp Thiện sẽ bị đánh nên đã rủ bạn bè đi cùng. Trong đó thì có Vân, Thắng và một người tên là Thái, là bác sĩ đang trực tiếp cấp cứu nên công an chưa kịp gặp lấy lời khai. Và khi tới nơi thì có thêm một cô gái khác là bạn của chị Hiền, cũng là người xuất hiện trong clip khi chị Hiền quỳ gối xin lỗi Thiện. Và tại quán thì Thiện chửi mắng, văng tục, dọa dẫm và yêu cầu chị Hiền phải quỳ xuống xin lỗi và phải viết đính chính nội dung đưa lên trên Facebook, đồng thời ra chụp ảnh quán đăng lên với nội dung: tôi phản ánh quán trên mạng xã hội là sai thực tế. Thực tế thì quán này làm ăn rất chất lượng. Hiện tại thì vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và làm rõ. Bắt cô gái quỳ xin lỗi vì bóc phốt thức ăn có sán. Quán nướng bị cơ quan chức năng kiểm tra và phát hiện ra hàng loạt các sai phạm ngay trong đêm. Ngay trong đêm ngày 19 tháng 8 thì đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Bắc Ninh đã phát hiện và tiến hành lập biên bản về hàng loạt các sai phạm tại quán nhang nướng Hiền Thiện. Theo đó, vào tối ngày 19 tháng 8 thì đoàn công tác liên ngành thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã tiến hành kiểm tra công tác đảm bảo an toàn thực phẩm và công tác phòng chống Covid-19 tại quán nhang nướng Hiền Thiện ở số 42 đường Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh. Theo đó thì quán ăn này đang khiến dư luận vô cùng bức xúc vì bắt cô gái phải quỳ lỗi xin lỗi do bóc phốt đồ ăn có sán ở trên mạng xã hội Facebook. Và theo như biên bản của đoàn kiểm tra thì quán nhang nướng Hiền Thiện đã mắc một loạt các sai phạm. Cụ thể thì quán không có dụng cụ lưu mẫu thức ăn, thực phẩm để trực tiếp dưới nền đất, và khu vực bếp thì có côn trùng. Và quán ăn này thì cũng chưa có đồ bảo hộ cho nhân viên trong quá trình chế biến trực tiếp. Và thời điểm kiểm tra thì cơ quan chức năng thì quán ăn không xuất trình được giấy tờ thủ tục pháp lý liên quan đến hoạt động kinh doanh. Và cũng ngay trong đêm thì cơ quan chức năng đã lập biên bản với các vi phạm, đồng thời yêu cầu chủ quán trong quá trình hoạt động phải thực hiện đúng quy trình về phòng chống dịch Covid-19, đảm bảo khoảng cách giữa các bàn ăn và có vách ngăn giữa các bàn, có dung dịch sát khuẩn và 100% nhân viên phải đeo khẩu trang khi phục vụ. Và cũng trong tối ngày 19 tháng 8 thì Công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Thiện, sinh năm 1973, chủ quán nhang nướng Hiền Thiện ở đường Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh để làm rõ về tội làm nhục người khác. Và sau khi được cơ quan cảnh sát điều tra triệu tập thì bước đầu đối tượng này đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Và qua tìm hiểu được biết, Thiện trước đây thì là lao động tự do, mở quán nhang nướng Hiền Thiện tại thành phố Bắc Ninh đã được hơn 10 năm và Thiện thì chưa có tiền án tiền sự. Hiện tại thì công an thành phố Bắc Ninh đang tiến hành lấy lời khai của những người liên quan để điều tra và làm rõ và xử lý nghiêm theo đúng quy định. Vụ cô gái bị ép quỳ ở Bắc Ninh, sau vụ việc thì nạn nhân phải nhập viện. Cô gái bị chủ quán nhang nướng Hiền Thiện Bắc Ninh đe dọa, bắt quỳ gối xin lỗi đã nhập viện điều trị do hoảng sợ. Ngày 20 tháng 8 thì công an thành phố Bắc Ninh cho biết đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Thiện, sinh năm 1973, chủ quán nhang nướng Hiền Thiện, đường Nguyễn Đăng Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh về tội làm nhục người khác. Công an thành phố Bắc Ninh cũng cho biết Nguyễn Văn Thiện trước đây là lao động tự do và mở quán nhang nướng Hiền Thiện tại thành phố Bắc Ninh đã được hơn 10 năm và Thiện thì chưa có tiền án tiền sự. Sau khi triệu tập làm rõ tại cơ quan công an, đối tượng Thiện đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Và bên cạnh đó thì đơn vị này cũng lấy lời khai của những người liên quan để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo đúng quy định. Và sau khi vụ việc xảy ra thì nạn nhân mang tâm lý hoảng sợ đã tắt điện thoại, không trả lời Facebook. Vì vậy cơ quan chức năng chưa thể lấy được lời khai và được biết nạn nhân bị Thiện đe dọa bắt quỳ gối xin lỗi vì đã bóc phốt đồ ăn của quán có sán là chị DH, sinh năm 1993. Và theo như lời khai của vợ chồng Nguyễn Văn Thiện ngày 17 tháng 8 thì cả hai không có ở quán, nhưng cô gái tên là DH, sinh năm 1993 có đến ăn và phản ánh với nhân viên trong đồ ăn có sán rồi đi về. Và ngay trong tối ngày 17 tháng 8 thì sau khi về nhà, H có lên mạng xã hội nói rằng quán nhang nướng Hiền Thiện có sán. Nguyễn Văn Thiện sau đó đã biết chuyện và cho rằng đây là sẽ ảnh hưởng đến uy tín của quán,
và sợ sẽ mất khách nên đã đi tìm hiểu thông tin về chị Hát. Và thông qua Facebook của nạn nhân thì Thiện tìm hiểu biết được chị Hát bán hải sản ở chợ Phương Liếu, Quế Võ. Do đó thì Thiện nhờ bạn bè liền đánh Tiến muốn gặp chị Hát để hỏi tại sao lại đăng thông tin làm mất miếng ăn và uy tín của Thiện. Và khi chị Hát đến quán ăn đã được ghi lại clip và lan truyền trên mạng xã hội. Và khi đến quán thì Thiện mắng chửi văng tục dọa dẫm và yêu cầu chị Hát phải quỳ xuống xin lỗi và phải viết đính chính nội dung đã đưa lên trên Facebook. Và theo như cô bạn gái bạn của chị Hát kể lại, trong quá trình xin lỗi, do trước đây chị Hát từng có tâm lý hoảng sợ căng thẳng nên có biểu hiện co giật và giống như lên cơn động kinh. Vì vậy sau khi phải quỳ gối xin lỗi ở quán Nắng Nhướng Hiển Thiện thì bạn bè đã đưa chị Hát tới bệnh viện. Và sau đó thì phía vợ chồng Thiện sau đó thì cũng đã gỡ livestream. Tuy nhiên đến sáng hôm sau, công an thành phố Bắc Ninh đã vào cuộc xác minh, triệu tập các bên có liên quan để lấy lời khai và làm rõ sự việc.